Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn một công cụ giúp chúng ta có thể hiện thực trên data capture. Công cụ đó tên là Debezium. Thì Debezium nó là một cái công cụ mã nguồn mở Distributed Platform được sử dụng để capture tất cả những cái chain liên quan đến database của chúng ta. Bất cứ những thay đổi nào liên quan đến việc insert, update hay xóa dữ liệu trong database table, Debezium sẽ giúp chúng ta capture lại và các bạn có thể sử dụng những thông tin này để làm bất cứ điều gì mà các bạn muốn. Đây là trang chủ của Debezium, tên là debezium.io. Các bạn có thể tìm hiểu thêm. Thì hiện tại có 3 cách chúng ta có thể sử dụng với Debezium. Đầu tiên là các bạn có thể sử dụng Debezium với Apache Kafka Connect. Cách thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng một cái standalone Debezium server. Và cách thứ ba là chúng ta sẽ sử dụng Debezium Engine. Thì Debezium Engine đó là chúng ta sẽ sử dụng Debezium dưới dạng một cái library trong các application. Chúng ta không cần sử dụng các cái Apache Kafka hay là start một cái Debezium server, mà chỉ cần sử dụng code trong các application để consume các cái chain data trong database mà chúng ta muốn. Bây giờ mình sẽ nói thêm về hai cái cách chúng ta sử dụng Debezium với Apache Kafka Connect, và cái thứ hai là sử dụng Debezium với Debezium server. Thì đối với cách sử dụng Debezium với Apache Connect thì chúng ta sẽ cài đặt các cái Debezium source connector cho database mà chúng ta muốn vào Apache Kafka Connect. Các cái connector này nó sẽ có nhiệm vụ là capture và publish các thông tin data chain trong các cái database vào Apache Kafka Topic. Nếu các bạn muốn đẩy những cái chain này vào các cái hệ thống khác thì các bạn có thể sử dụng các cái sync connector của Apache Connect để làm cái điều này. Hiện tại thì các cái database mà Debezium nó support là MongoDB, MySQL, Postgres, FSQL hay là FSQL, vân vân. Các bạn có thể xem các cái database mà Debezium support thêm ở đây. Đối với Debezium server thì chúng ta sẽ tải và cài đặt cái Debezium server. Các bạn có thể tải các Debezium server ở địa chỉ này. Đây là latest version của phiên bản stable của Debezium là 3.5.2 như các bạn thấy ở đây. Thì đối với cái cách mà sử dụng Debezium server thì chúng ta sẽ cài đặt Debezium server lên. Mặc định thì Debezium server nó support các cái source connector để connect tới các database để capture data chains. Sau khi capture thì nó sẽ publish những cái data này vào các cái message broker hay là event broker sử dụng các cái sync connector. Danh sách các cái database mà Debezium support thì mình đã như các bạn thấy ở đây. Còn danh sách các cái event broker hay là message broker mình cũng đã đi kê ở đây. Nó support cho Amazon Kinesis, Google Bootstrap, Redis, vân vân. Các bạn cũng có thể hiện thực một cái sync connector mới để mà publish các cái data chain được capture bởi Debezium tới các cái destination khác nhau các bạn nhé. Thì để làm ví dụ cho cái video này, mình sẽ sử dụng Debezium server. Với Debezium server thì như mình đã nói, các bạn có thể download cái latest version của Debezium server ở đây. Chúng ta sẽ sử dụng cái final latest version. Ở đây là version 3.5.2 các bạn nhé. Các bạn vào trong cái thư mục này và download cái tập tin Debezium server disk 3.5.2 final.zip. Sau khi download xong thì các bạn hãy giải đến cái tập tin download ra. Mình đã download cái Debezium server này và unzip rồi. Trước khi setup để mà start cái Debezium server lên thì chúng ta sẽ cần setup cho cái database mà chúng ta cần capture data chain và cả destination mà chúng ta muốn publish những data này các bạn nhé.
Mình thì sẽ sử dụng cái Postgre database để làm ví dụ cho database mà chúng ta muốn capture data chains, và Apache Kafka nó sẽ nhận những cái data chain này. Mình đã sử dụng Docker Compose để start một cái Postgre database và Apache Kafka. Cho phần Postgre database thì các bạn phải cấu hình cái Postgre database này để DBZium có thể capture những cái data chains như mình đã hướng dẫn các bạn trong cái video trước. Trong cái video này thì các bạn có thể xem thêm cái video này để cấu hình enable cái chain data capture cho Postgre database các bạn nhé. Chúng ta sẽ sử dụng cái Logical Decoding Output plugin có sẵn của Postgre SQL là BG Output. Thì sau khi đã download và dán nén cái DBZium server thì nếu các bạn kiểm tra thư mục config trong cái thư mục dán nén này, các bạn sẽ thấy một số cái tập tin property ví dụ mà chúng ta có thể sử dụng để cấu hình cho các cái connector với DBZium. Để làm ví dụ cho cái video này thì mình sẽ duplicate cái tập tin là application property example lên. Chúng ta sẽ rename nó thành cái tập tin là application.property. Các bạn có thể mở cái tập tin này lên. Đây là những cái cấu hình ví dụ. Thì để ví dụ cho cái video này thì mình sẽ cấu hình một cái connector tới Postgre database. Có hai phần mà chúng ta cần cấu hình cho một cái connector, đó là phần source và phần sync. Source sẽ là system nó emit cái data, còn sync sẽ là system nó nhận các cái data các bạn nhé. Trong ví dụ của mình thì Postgre database nó sẽ là cái source, còn Apache Kafka nó sẽ là sync. Chúng ta sẽ cấu hình thông tin về source với Postgre database như sau. Chúng ta sẽ copy các cái thông tin cấu hình liên quan database. Mình sẽ mở lên trên trước. Thông tin hostname sẽ là localhost. Port trên máy của mình sẽ là 5431. User sẽ là Khanh. Password của mình sẽ là 123456. Cho cái database name thì mình đã tạo mới một cái database là DBZium example. Mình cũng đã tạo mới một cái table là student với cấu trúc như sau. Table student này nó có hai cái column là ID và name. Thì chúng ta sẽ cấu hình cái thông tin database name nó sẽ là DBZium example. Phần connector class thì nó sẽ là cái Postgre connector. Đó lại. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng một cái property là DBZium source topic prefix. Để định nghĩa cái prefix cho tất cả những cái Apache Kafka topic sẽ nhận cái data chain từ cái connector này. Mình sẽ định nghĩa cái giá trị của cái property này là DBZium. Đó nữa, khi mình chạy cái ví dụ các bạn sẽ thấy những cái topic nó được tạo trong Apache Kafka nó sẽ có prefix bắt đầu là DBZium các bạn nhé. Có hai cái cấu hình quan trọng khác mà chúng ta cần phải cấu hình nữa là về offset và schema history. Offset nó sẽ chứa thông tin về những record mà DBZium đã process,
Nếu có những cái data chain mới thì DBSum sẽ không process những record cũ nữa. Cho nên Kafka deployment thì chúng ta có thể lưu trữ thông tin offset này sử dụng một cái tập tin hoặc là memory, hoặc là sử dụng một cái database table, hoặc là một cái Redis server các bạn nhé. Mặc định thì DBSum nó sẽ sử dụng một cái file được khai báo trong cái property là DBSum suộc offset storage file name. Trong ví dụ này mình sẽ cấu hình cái thông tin offset file name như các bạn thấy. Cái property DBSum suộc offset plus interval ms nó được dùng để định nghĩa cái time in milliseconds giữa những cái lần mà DBSum nó sẽ save cái tracking offset. Mình cũng sẽ copy cái property này lên. Đối với phần schema history thì schema history nó sẽ lưu trữ thông tin về database schema theo thời gian. Cho nên Kafka deployment thì các bạn có thể sử dụng một cái tập tin hoặc memory, hoặc là một cái Redis server các bạn nhé. Mặc định thì schema history nó sẽ sử dụng Apache Kafka để lưu trữ. Cho nên Kafka deployment thì chúng ta có thể sử dụng một cái tập tin. Chúng ta sẽ khai báo hai cái property như sau. DBSum suộc schema history internal, nó sẽ là class handle cho cái việc schema history. Trong file name thì chúng ta sẽ định nghĩa cái tên của cái file mà chúng ta muốn lưu. Các bạn cần phải đảm bảo là cái thư mục data này nó phải tồn tại trong cái thư mục của DBSum server các bạn nhé. Mình đã tạo cái thư mục này rồi. Mặc định thì DBSum nó sẽ sử dụng cái tập tin được output bởi cái logical decoding output plugin là decoder buffer của Postgre SQL database. Ở trong ví dụ này thì mình sẽ sử dụng busy output plugin, nên chúng ta sẽ cần phải thêm một cái property nó tên là DBSum suộc plugin name với giá trị là busy output, để DBSum nó có thể sử dụng cái output file của plugin busy output các bạn nhé. Cho phần sync connector thì cho phần sync mình sử dụng Apache Kafka, nên chúng ta sẽ khai báo cái DBSum sync type là Kafka. Chúng ta sẽ không cần cái property này. Sau đó khai báo thông tin của Apache Kafka server sử dụng cái property là DBSum sync Kafka producer bootstrap server. Các bạn cũng cần phải khai báo thêm hai cái property liên quan đến việc là serialize cái key và value của Apache Kafka các bạn nhé. Mình sẽ sử dụng cái string serializer để convert những cái data này qua dạng text. Chúng ta sẽ không cần hai cái property này, mình sẽ xóa đi. Đây là những cấu hình cơ bản mà chúng ta cần phải khai báo khi chúng ta sử dụng DBSum server các bạn nhé. Bây giờ thì các bạn có thể mở terminal hoặc là console lên trên thư mục cài đặt của DBSum. Ở trên thư mục này có một cái tập tin là run.sh là run hay là run.bash. Chúng ta sẽ chạy cái tập tin run.sh dành cho macOS hoặc là Linux. Bạn chạy lên. Như vậy là DBSum server của chúng ta đã start thành công. Bây giờ nếu mà các bạn thử thêm một cái record vào cái table student, lưu lại. Bây giờ nếu mà các bạn kiểm tra cái Apache Kafka server thì các bạn sẽ thấy một cái topic tên là dbsum.public.student nó được tạo. Tên của cái topic nó sẽ theo một cái naming convention là đầu tiên nó sẽ là cái giá trị của cái property dbsum suộc topic prefix, sau đó nó sẽ là schema name của database, và cuối cùng là tên của table mà data sẽ được capture bởi DBSum.
cái message này nó sẽ được chia thành hai phần, schema và payload. Schema và payload. Ở đây phần schema thì nó sẽ định nghĩa schema cho cái phần payload. Các bạn sẽ thấy trong cái phần payload của cái message, vì chúng ta mới record nên giá trị của cái attribute OB, viết tắt của từ operation sẽ là C, viết tắt của từ create. Thuộc tính before sẽ là null, còn thuộc tính after nó sẽ là thông tin của cái record mà chúng ta mới thêm vào cái Postgre database. Ngoài ra thì các bạn có thể thấy rất nhiều thông tin khác liên quan đến source version, database name, schema name, table name. Nếu mà các bạn update cái record mà chúng ta mới thêm vào, ví dụ như là mà update nó là khanh 1 lưu lại, thì các bạn sẽ thấy một cái message khác nó được publish vào cái topic này. Đây, phần payload thì nó cũng có nội dung tương tự như message trước. Payload là null, after là cái record mà chúng ta mới update, ID là 1, tên là khanh 1. Với message này thì cái giá trị của attribute OB sẽ là U, nghĩa là nó là viết tắt của từ update. Như các bạn thấy thì tất cả những cái chain của Postgre database nó đã được capture bởi dbSum, và những cái chain này đã được dbSum nó publish tới Apache Kafka thông qua các cái message. Vậy là chúng ta đã hiện thực thành công data chain capture cho Postgre database rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.